Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ mở hộp cho các bạn một con cá mập điều khiển từ xa. Cái món đồ chơi này mình thấy rất là độc lạ luôn. Mình mua con này trên Lazada khoảng 300.000 thôi, thêm tiền ship 12.000. Nó được mua ở bên nước ngoài cho nên ship vào Việt Nam khá là lâu, gần 10 ngày mới đến. Thì con cá mập có một số thông số in cho các bạn xem này, sử dụng sóng 2.4G, có thể bơi 360 độ này. Rồi sử dụng pin sạc. Ở đây hình như nó có hai phiên bản màu, một bằng màu này và hai là cái màu xám này. Màu xám này thì mình không thấy nó các bạn nên là mình lụm luôn con này. Ok, không nói nhiều, mình sẽ mở hộp cho anh em xem như thế nào nha. Con này chất lắm. Anh em sẽ có một cái điều khiển. Đây, con cá mập của chúng ta đây các bạn. Cái này là cái đuôi. Con này khi bơi á, nó lắc cái đuôi được nha, ghê lắm. Nhìn rất là thú vị luôn. Đó, khi nó bơi nó như này này. Đỉnh thật sự. Ở đây là công tắc on off nha. Kiểu như đang bằng cá vậy các bạn. Này. Bé này sử dụng 3.7V 300mAh. Phần trong này. Ở đây nó có một cục mút để cho cái con này nó nổi được này. Chúng ta sẽ có hai cái động cơ hai bên này. Ok, thì mình sẽ cắm pin vào thử nha. Đây là cái tay remote của nó này. Con này xuống nước thì mới được nha. Rồi, trên bờ thì nói chung là cá mập mà, thì xuống nước nó mới lội được. Rất đúng với thực tế. Trên bờ thì coi như là con này chết rồi. Anh em sẽ không điều khiển được, không khởi động được động cơ nha. Khi nào chúng ta xuống nước á, bỏ nó xuống nước thì nó mới có hoạt động được. Nó giống như mấy chiếc cano vậy á, nó sẽ có hai tiếp điểm ở phía trong này. Khi gặp nước hai tiếp điểm này nó dính vào nhau thì chúng ta mới có thể điều khiển được con này. Nó lại hay một cái chỗ đó đó các bạn. Rồi, con này thì nhẹ nhàng cơ bản như vậy thôi, đâu có cái gì mà để nói nhiều với nó đâu. Mình thấy nó lạ lạ trên Lazada cho nên là mình lụm con này về cho anh em tham khảo xem như thế nào. Mà nói chung là nhìn con này được lắm các bạn, chắc lắm, giá thành cũng rất là ok. Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài kia và test thử cho anh em xem con này nó bơi như thế nào nha. Mình thấy trong clip, một số clip họ test con này bơi nhìn thú vị lắm nha. Con này xuống nước thì mới bơi lội được, cá trên bờ thì làm sao lội được, nó rất là thực tế, chuẩn.